Đây là lý do bạn phải tin lời cảnh báo. Chàng trai lấy chiếc hộp mừng cưới người bạn tặng là một chiếc vòng. Trên hộp quà ghi rất rõ không được nhét ngón trăng vào vì nó sẽ bị kẹt và không ra được. Chàng trai đã không tin nên đã xỏ ngón trăng cái vào. Thế nhưng đút vào được lại lấy ra không được. Và hành động giải cứu cho ngón trăng anh ấy đã trở thành câu chuyện cười cho cả cộng đồng mạng. Những đồng nghiệp phải kéo anh ta đến bác sĩ trong tình trạng tay chân dính nhau, anh không thể di chuyển, phải nằm trên xe đẩy hàng. Đây chỉ là một trong những hành động đáng sợ mà có lẽ các bạn chưa bao giờ nhìn thấy trước đây. Rồi, tới công chuyện Nhờ rồi. camera có mọi nơi, nên bây giờ hãy cùng mình khám phá những hành động đáng sợ nhất của con người mà chưa bao giờ bạn thấy nhé. Ui giời ơi. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại đèn luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Camera vô tình quay được cảnh tượng khó hiểu. Chàng trai ở đâu không ở, tự dưng ra quỳ giữa đường khấn cầu trời mưa. Video này là minh chứng chắc chắn nhất, nói lên khả năng của người Ấn Độ là vô hạn, đúng không nào các bạn? Người đàn ông mua xe ô tô và được giới thiệu công nghệ ra lệnh đóng cửa xe chỉ bằng một cái khởi tay. Và đây là những gì người đi đường thấy. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Không hiểu nhắm hướng bay kiểu gì mà con chim lại đâm đầu dính vào trái xoài, suýt thì trở thành chim một nắng. Robot đi giao hàng, nhưng đường rộng ở ngoài tự dưng không đi, quẹo vô tông bể kính nhà chờ xe buýt mới chịu. Nghe nói những thứ này tương lai sẽ thống trị thế giới, nên thấy nó làm vậy có sợ không các bạn? Người mẹ chia sẻ khoảnh khắc đứa con của mình đùa nghịch trong bụng và hỏi mọi người tương lai cậu bé sẽ làm gì? Ai biết thì comment nhé! Biểu diễn võ thuật chuyên nghiệp, có ai ngờ rằng võ sĩ Ấn Độ lại mất thăng bằng, té ngã sắp mặt. Chơi chung với đám bạn chuyên hút thuốc, và đây là giải pháp của cô gái dùng để bảo vệ phổi của mình. Đổ xe là chuyện bình thường, nhưng anh chàng này lại đổ cái bô xe trông đáng sợ quá các bạn à. Cô gái nấu cháo đậu xanh, nhưng không biết tới khi nấu xong còn được hột đậu xanh nào không các bạn. Cô gái cùng quay TikTok với em Pet, nhưng chưa đầy 10 giây, em Pet đã muốn siêu xanh. Đây là dàn thí sinh tại một cuộc thi sắc đẹp, nhưng khi quay đến người cuối cùng, có gì sai sai phải không các bạn?
Mày có đang thấy cái mà tao đang nhìn thấy không Mèo? Có, cái mà mày đang nhìn thấy cũng là cái mà tao đang nhìn thấy. Vậy cái mà mày đang nhìn thấy giống tao là mày thấy cái gì vậy Mèo? Để tao coi. À, đó là một thứ mà mày đang nhìn thấy, cái mà tao đang nhìn thấy, mày nhìn thấy nó. Nhưng mà Chàng trai bị đau này được trời ban cho món quà mà bất cứ vận động viên bóng rổ nào cũng mơ ước. Dù xa cỡ nào, cậu cũng ném trúng rổ. Sick, dude. Yeah. Chàng trai đã sắp xếp mọi thứ trên dĩa, chỉ cần đổ đồ ăn vào giữa là hoàn hảo. Ấy thế mà anh chàng múc thức ăn lại phá hỏng mọi thứ. Người bị OCD sao chịu nổi nỗi đau này các bạn? Thanh niên đang hí hửng quay cảnh con cá đang lội, nhưng phản ứng của nó đáng sợ quá các bạn. Mới sáng ra đường, gặp phải thanh niên liều nhắc Việt Nam, ngang nhiên nhổ cả biển báo giao thông vác mang đi. Hai cô gái dừng xe ở đâu không dừng, lại chui vô giữa hai chiếc xe tải. Không những khiến tài xế xe phía sau, mà cả cộng đồng mạng cũng được fan thót tim. Thông minh. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Có thể bạn không tin, nhưng đây là cách con cá ăn mồi. Trông thật đáng sợ đúng không nào? Nếu không có camera, làm sao chúng ta biết những loài động vật cũng đáng sợ không kém con người? Như chú chim này, cứ chiều tối là bay về, rồi từ mở lồng chui vào, như thể nó luôn ngoan ngoãn ở trong đó. Núi lửa Etna của Italia đã khiến cả thế giới phải kinh ngạc, vì thay vì phun ra lửa, nó lại phun ra những vòng tròn cực kỳ bí ẩn, tưởng chỉ có trong phim khoa học viễn tưởng. Bạn nào biết hiện tượng này là gì? Comment cho mọi người cùng biết nhé! Người đàn ông đã nhanh chóng kết thúc hành trình lướt sóng đầy thú vị của mình bằng một cú lướt khó tin ngay trên lưng cá voi. Nếu một mình nhìn thấy cảnh tượng đàn cá heo di chuyển như thế này, chắc chắn chúng sẽ làm bạn hoang mang đúng không nào? Buổi sáng cô cho vận động nhẹ để nâng cao thể chất, nhưng biểu hiện của cô học trò mới là điều khiến cộng đồng mạng quan tâm. Thấy cậu chủ cầm đàn chill theo nhạc, con chó cũng chill, mà nó lạ quá các bạn à. Cách để lấy lại đồ nếu bị một con khỉ cướp, đó là bạn phải mua một cái gì đó, đưa cho nó, thì nó sẽ tự động đổi món đồ vừa lấy. Có một điều lạ lắm các bạn. Khi đến ga Liziba của Trùng Khánh, Trung Quốc, bạn sẽ thấy ai ai cũng phải há miệng đứng đó. Các bạn có muốn biết vì sao họ làm vậy không? Và đây là câu trả lời. Đây là cách mà cô bé này học bài. Theo các bạn, đây có phải là phương pháp dồn trọng tâm lên não để nâng cao hiệu quả học tập không?
Đang lái mấy cây trên đường, anh nông dân không ngờ mình đen tới nỗi bị một con bò tấn công một cách đáng sợ như thế. Nỗi sợ con chó dường như giúp cô bé phát huy siêu năng lực trong việc đeo bám vào cái cột. Đã có ai làm gì đâu, đã làm gì đâu, đã làm gì đâu, đã chạm vào đâu. Để trả lời cho câu hỏi lỡ cả đời không rực rỡ thì sao, nên khi quán kem chỗ làm của cả hai bị cháy, hai cô gái đã rủ nhau đứng xem suốt cả quá trình. Vậy là rực rỡ dữ chưa các bạn? Chàng trai đi hỏi vợ mà quên nhà vợ ở ngõ nào. Vậy là phải cuốc bộ tìm cả cây số mà cũng chẳng thấy nhà đâu. Các bạn nam quen bạn gái, nhớ kỹ nhà nhé. Đừng để rơi vào tình cảnh như anh chàng này, coi chừng mắc luôn vợ. Đấy, bây giờ đang đi tìm nhà đây. Sư nó. Chú rể bây giờ vẫn còn đang đi tìm ngõ nhà vợ ở đây. Quên gì, quên làm sao. Cô vợ 1 giờ sáng ngồi ru con mà cười như trúng số, làm anh chồng được phèn hú hồn cả tỉnh ngủ. Cái gì vậy bà nội? Gì vậy? Con ngồi vui vẻ lên. Bây giờ cảm giác nó nhức nhức cái đầu, nhức nhức cái đầu rồi. Thấy cô gái không đỡ nổi xe, nam anh chàng đã xúm nhau lại giúp. Nhưng người không thấy ai lo, mà chỉ lo cho chiếc xe là sao vậy các bạn? Vậy là giúp dữ chưa? Cô gái nói mình sở hữu đàn thú không ai tin, cho tới khi thấy tận mắt, từ ngựa vàng, hươu cao cổ xuống xe thì mới ngộ ra, đúng là cả đàn thú thật. Ôi trời ơi. Cô gái đi uống cà phê, đến khi thanh toán ra về, tự dưng thành kẻ trộm lúc nào không biết. Theo bạn, hành động nào trong video là đáng sợ và bạn chưa bao giờ được thấy trước đây? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!